Kính thưa quý vị khán giả, các bạn thân mến, tôi là MC Gia Minh và chào mừng quý vị đang cùng tôi hội quân trong không gian đầy nhiệt huyết của chương trình Quân lệnh xanh phát sóng trên truyền hình xanh quốc gia. Quý vị thân mến, từ khi còn nhỏ tôi đã dành một tình yêu đặc biệt cho sắc xanh của áo lính, màu xanh bình dị mà kiên cường của chú bộ đội Cụ Hồ. Với tôi, đó không chỉ là màu xanh của quân phục mà còn là màu của sự hy sinh, lòng quả cảm và biểu tượng của niềm tin bảo vệ bình yên cho Tổ quốc. Và hôm nay tôi đứng trong trường quay này chợt nhận ra có một sự kết nối kỳ diệu giữa sắc xanh của người lính và sắc xanh diệp lục của những cánh rừng của đại dương bao la bọc lấy hành tinh này. Nếu các chú bộ đội đang ngày đêm canh giữ biên cương thì chúng ta, những người trẻ của thế hệ mới, cũng mang cho mình một trọng trách của những chiến binh xanh bảo vệ sự tồn tại của trái đất. Trận chiến này không có tiếng súng, không có khói bom mà đón đỏ ở chúng ta một ý chí sắt đá, một tình yêu bền bỉ cho màu xanh rừng già không bị lùi bước, những dòng sông mãi trong veo và bầu trời luôn tinh khôi sắc mới. Trong dòng chảy tự hào của kỷ nguyên xanh, tôi nhìn thấy những hình ảnh của liên đội thanh niên tình nguyện đang hăm hở tiến về những vùng đất chống đồi chọc, thấy những hành động tử tế nhỏ bé nhưng mang sức mạnh của một sư đoàn đang cùng nhau thanh lọc những dấu chân rác thải. Chúng ta hiểu rằng bảo vệ môi trường không còn là một khẩu hiệu xa vời mà đã trở thành một quân lệnh từ trái tim thúc giục mỗi người trẻ chúng ta phải dấn thân giữ gìn di sản xanh mà cha ông ta nghìn năm xương máu gìn giữ. Đã đến lúc chúng ta viết tiếp một chương mới thật rực rỡ cho hành tinh này, nơi mỗi người dân Việt Nam, dù là ai hay ở bất cứ đâu, đều mang trong mình một tinh thần của một người lính kỷ luật, trách nhiệm và đầy lòng trắc ẩn với thiên nhiên. Quý vị và các bạn thân mến, tương lai xanh đang nằm trong chính đôi bàn tay và ý chí kiên cường của mỗi chúng ta ngày phút giây này. Hãy cùng tôi khoác lên tâm thế xanh, mang theo tinh thần thép của người lính Cụ Hồ để thắp sáng lại vẻ đẹp vẹn nguyên của hành tinh này. Và tôi là MC Gia Minh, xin cảm ơn quý vị khán giả đã đón xem và hẹn gặp lại quý vị vào những số tiếp theo của chương trình.